Tôi nghe cô em họ Trà Xanh đưa ra lời xin lỗi đầy ẩn ý nhằm đổ tội trước cả lớp. Lập tức từ chối tại chỗ. Giáo viên chủ nhiệm bảo tôi hẹp hòi. Kết quả là người bạn cùng bàn động mồm cũng đứng dậy từ chối tha thứ. Tôi biết Thừa Mạnh Tử Hàm sẽ không bỏ qua. Quả nhiên là như vậy. Nó quay đầu liền đi diễn vẻ đáng thương trước mặt Thanh Mai Trúc Mã, chỉ để kiếm một suất sinh viên cử tuyển của nhà máy thép để vào đại học. Cha mẹ vừa nghe đến cái tên này, vẻ mặt liền trầm xuống. Mạnh Tử Hàm này của đúng là không có việc gì thì không tìm đến cửa. Chẳng trách cứ lải nhải tìm đến tận nhà. Hóa ra là muốn chuyện này. Không phải gia đình không muốn giúp, chỉ là thân phận của nó rất khó xử. Để cha con đi lo liệu, là danh không chính ngôn không thuận. Dượng ruột của nó là phó chủ nhiệm phân xưởng. Muốn xin suất cử tuyển thì có thể tự mình đến. Bây giờ vẫn còn thời gian trước kỳ thi đại học. Con nên khuyên nó học hành cho tử tế. Nếu thực sự không được thì tính sau. Đừng mới bắt đầu đã muốn đi đường tắt. Cố Nhất Phi vốn dĩ cũng chỉ hứa giúp Mạnh Tử Hàm hỏi thăm thử. Thấy cha mẹ không đồng ý, cũng không nói thêm gì nữa, chỉ gật đầu một cái. Thoát cái đã đến ngày thi tốt nghiệp. Mạnh Tử Hàm kể từ khi quyết tâm đi theo con đường cử tuyển, cũng thu lại những mưu tính nhỏ nhặt kia, tập trung tâm trí vào việc học. Những môn thế mạnh ban đầu là ngữ văn, tiếng Anh và sinh học dần tìm lại được cảm giác. Toán và vật lý duy trì ở mức cũ. Ngay cả môn hóa đau đầu nhất sau khi học vẹt cũng dường như đã hiểu ra được đôi chút. Khi có kết quả, môn hóa lại đột nhiên đạt điểm trung bình, tổng điểm tăng thêm 2 hạng, không còn đứng bét lớp nữa. Tử Hàm, thời gian qua em tiến bộ rất nhiều. Thi tốt nghiệp làm bài khá lắm. Cứ đà này mà tiến tới, kỳ thi đại học chắc chắn cũng sẽ đạt kết quả tốt. Em tuyệt đối đừng để những chuyện khác làm sao nhãng. Tương lai của bản thân là quan trọng nhất. Vâng, em nhất định sẽ cố gắng. Tôi tin tưởng em là một đứa trẻ thông minh. Chỉ cần nỗ lực thì nhất định sẽ thành công. Sau khi kỳ thi kết thúc, tiếp ngay sau đó chính là việc điền nguyện vọng. Tối hôm nay, Diệp Lâm, Chân Chính cùng Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên đang ăn tối tại nhà. Tiếng chuông điện thoại đặt trên bàn vang lên. Tiểu Trần, anh đã giúp em thu thập một số thông tin về các trường đại học ở phương Bắc. Xem khi nào em tiện, anh sẽ mang qua cho em tham khảo. Cảm ơn Linh Thần, không ngờ những lời nói lúc chia tay với Cố Cảnh Nhiên lần trước, anh ấy vậy mà lại ghi nhớ trong lòng, còn âm thầm giúp mình thu thập tài liệu. Trong lòng bỗng thấy ấm áp. Cảm ơn anh Cố. Đợi em thi đậu đại học rồi, nhất định sẽ mời anh một bữa thật lớn. Được rồi, chúng ta hẹn thời gian đi. Anh mang tài liệu qua cho em, sẵn tiện giới thiệu cho em một chút. Chủ nhật tại quán trà Di Viên, anh mời em uống đồ lạnh. Hai người hẹn xong thời gian gặp mặt, Diệp Linh Thần liền bước chân nhẹ nhàng quay về phòng. 2 giờ chiều chủ nhật, Diệp Linh Thần đã tới cửa quán đồ lạnh Di Viên. Vừa nhìn đã thấy Cố Cảnh Nhiên đã đứng ở đó rồi. Tiểu Trần, Diệp Linh Thần vội vã rảo bước chạy qua đó. Trong lòng có chút vui sướng. Sắc mặt tốt quá nhỉ. Hi hi, dạo này chế độ ăn uống hơi tốt một chút. Đi thôi, vào trong rồi nói, ngoài trời nóng lắm. Hai vị dùng gì à? Cho tôi một phần đá bào. Anh Cố, anh uống gì? Cho tôi trà hoa cúc đi, tôi không thích uống đồ ngọt. Diệp Linh Thần gọi trà hoa cúc, sảng khoái thanh toán tiền. Lần này để em mời. Đợi thi đại học xong, em sẽ mời anh một bữa thật lớn nữa nhé. Anh sẽ đợi, trước tiên chúc em ra quân thuận lợi. Mã đáo thành công, cảm ơn anh. Đây là các trường đại học mà bạn học của anh ở phương Bắc giới thiệu. Anh đã tra cứu trên mạng rồi. Có vài trường đặc biệt phù hợp với em. Sau khi tốt nghiệp tìm việc cũng khá dễ dàng. Lemon, anh có muốn nếm thử không? Cố Cảnh Nhiên do dự giây lát, cuối cùng cũng cầm một chiếc thìa nhỏ khác trên bát đá, xúc một miếng nếm thử. Thế nào, có ngon không? Em thấy còn ngon hơn cả kem nữa. Không tệ, có muốn gọi cho anh một phần không? Không cần đâu, tôi vẫn thấy trà hoa cúc hợp với mình hơn. Nếu em nhất định muốn đi phương Bắc, khoa tài chính Đại học Kinh Sư là lựa chọn tốt nhất. Có điều vật giá ở Kinh Sư rất cao, cạnh tranh lớn, mùa đông lại đặc biệt lạnh. Người miền Nam có lẽ sẽ không thích nghi được. Không vấn đề gì, môi trường gian khổ ở dưới quê em còn thích nghi được mà. Thật ra nếu em muốn cách xa nhà họ Diệp, không nhất định phải đi phương Bắc. Ví dụ như Đại học Hải Thành và Đại học Tân Thành đều là những trường đại học nổi tiếng cả nước. Khoa tài chính cũng rất có danh tiếng. Hai thành phố này phát triển nhanh, nhiều cơ hội, nhân tài ngành tài chính đang rất thiếu. Sau khi tốt nghiệp tìm việc cũng dễ, khí hậu cũng tốt hơn phương Bắc. Khoảng cách đến Giang Thành cũng tương đương với Kinh Sư, hơn nữa còn cởi mở và bao dung hơn. Diệp Linh Thần bừng tỉnh đại ngộ. Trước đây em đã suy nghĩ quá hạn hẹp rồi, chỉ nhìn chằm chằm vào phương Bắc. Thật ra phương Nam cũng có những thành phố xa xôi.
Cảm ơn anh Cố, một câu nói của anh đã làm em thức tỉnh. Không có gì, anh cũng hy vọng em có thêm nhiều lựa chọn. Sau khi bàn bạc, cả hai quyết định nguyện vọng 1 là khoa tài chính Đại học thành phố Thiên Tân, nguyện vọng 2 và 3 điền Đại học Hải Thành và khoa tài chính Đại học Tân Thành. Anh Cố, cảm ơn anh nhiều lắm. Anh thực sự đã ở thời điểm then chốt của cuộc đời em, giúp đỡ em rất nhiều. Đừng khách sáo, chỉ là chuyện nhỏ thôi mà. Sau này có gì không hiểu cứ việc đến hỏi anh. Sắp tới em phải nỗ lực lên nhé, cố gắng đạt thành tích tốt, rồi mời anh ăn một bữa thật thịnh soạn. Không vấn đề gì, bảo đảm sẽ mời anh một bữa linh đình. Sau khi đăng ký nguyện vọng xong, Diệp Linh Thần đã trút bỏ được một gánh nặng lớn trong lòng. Cô tập trung vào việc học hơn. Mạnh Tử Hàm cũng đã điền xong nguyện vọng. Khác với Diệp Linh Thần, cô ta toàn chọn các trường ở thành phố Giang Thành và đại học ở các thành phố lân cận. Cô ta đâu có ngốc, không chịu hưởng những ngày tháng yên ổn trước mắt, mà lại ra ngoài để phải thích nghi và vật lộn lại từ đầu. Hơn nữa, việc cô ta điền nguyện vọng chỉ là làm cho có lệ. Kế hoạch đào tạo cử tuyển tại chỗ đã được ký kết với Đại học Giang Thành. Sau khi tốt nghiệp sẽ trực tiếp về làm việc tại phòng tự động hóa của nhà máy thép. Đó là một đơn vị nghiên cứu khoa học đấy. Trường đại học mà Diệp Linh Thần nỗ lực thi đậu, liệu có được đãi ngộ tốt như thế này không? Tiểu Hàm, con có biết chị họ còn điền nguyện vọng vào đâu không? Chị ấy toàn điền những nơi cực kỳ xa thành phố chúng ta. Nguyện vọng 1 là Đại học Kinh Thành, thứ 2 là Đại học Hải Thành, thứ 3 là Đại học Tân Thành. Sao nó lại điền xa thế? Nó muốn làm cái gì chứ? Con không biết, chắc là cảm thấy nhà mình quá nhỏ bé, không chứa nổi một vị Phật lớn như chị ấy chăng? Cái con nhỏ này, thật là khó khăn là mới nuôi nó khôn lớn, sắp đến lúc được hái của ngọt rồi. Vậy mà nó lại chạy đi xa thế. Bà hầm hầm hừ hừ cái gì thế? Ai lại làm bà giận nữa rồi? Chẳng phải là cô con gái ngoan của ông sao? Nguyện vọng toàn điền ở nơi xa tận chân trời. Đây là muốn vạch rõ ranh giới với chúng ta đây mà. Tôi đã nói với ông từ sớm rồi, ông có đối xử tốt với nó thế nào cũng vô ích thôi. Nó muốn đi thì cứ để nó đi đi. Dựa vào cái gì chứ? Nếu nó đi thật, thì sau này tiền nó kiếm được làm gì còn phần của chúng ta nữa. Không được, nhất định phải ngăn nó lại. Chúng ta phải nghĩ cách khiến nó phải thay đổi ý định. Diệp Chính Hòa suy nghĩ một lát, thấy cũng có lý. Cái con nhỏ này lòng dạ sắt đá, không khéo lại làm nên chuyện lớn. Với cái tính khí thối tha của nó, ông bảo nó sửa nguyện vọng, chắc chắn nó sẽ không chịu sửa đâu. Tìm giáo viên chủ nhiệm của nó đi, biết đâu lại có cách đây. Đúng rồi, thầy Mã vốn rất trướng mắt với Diệp Linh Thần. Nếu tôi đi tìm thầy ấy giúp đỡ, chắc chắn thầy ấy sẽ giúp thôi. Buổi trưa hôm sau vừa mới vào học, Mạnh Tuyết Vân đã đến trường. Vào văn phòng tìm gặp thầy Mã. Phụ huynh của Tử Hàm, hôm nay chị đến có việc gì không? Thầy Mã, không giấu gì thầy. Thật sự là có chút việc ạ. Mạnh Tuyết Vân vừa nói, vừa quan sát sắc mặt của thầy Mã, cân nhắc xem nên mở lời thế nào. Có phải là vì Tử Hàm không? Chị yên tâm, gần đây em ấy thể hiện rất tốt. Cứ đà này, khi đi thi phát huy tốt, thì đỗ vào cao đẳng chắc không vấn đề gì. Mạnh Tử Hàm nhà bà ta làm sao mà đi học cao đẳng được? Tất nhiên phải là đại học chính quy rồi, mà còn phải là Đại học Giang Thành nữa. Mạnh Tử Hàm đã nói với bà ta rồi, bố của Cố Nhất Phi đã giúp con bé lấy được một suất cử tuyển rồi. Tất nhiên chuyện này không thể nói cho thầy Mã biết. Thầy Mã, hôm nay tôi đến không phải vì Tiểu Hàm, mà là vì con gái tôi, Diệp Linh Thần. Vì Diệp Linh Thần sao? Thế si, thầy không biết đâu. Đứa trẻ này từ nhỏ đã bướng bỉnh. Là người mẹ như tôi thật sự là lo nát cả lòng. Nhưng tôi nghe Tiểu Hàm nói, nguyện vọng của Linh Thần toàn điền các trường ở nơi khác. Nếu thật sự đỗ rồi, một năm mới về được 2 lần, mối quan hệ khó khăn là mới dịu bớt, có khi lại trở nên căng thẳng. Thầy xem, con bé là con gái, mới có 18 tuổi, chạy đến nơi xa xôi như thế thật không an toàn. Làm cha mẹ như chúng tôi sao mà yên tâm cho được. Cứ nghĩ đến chuyện này là tôi lại khó chịu vô cùng. Đại học Giang Thành cũng đâu có tệ, lại còn ở gần nhà. Sao con bé lại không chịu đăng ký vào Đại học Giang Thành chứ? Thầy Mã nghe xong trong lòng cũng thấy không thoải mái. Thầy cũng không tán thành việc Diệp Linh Thần đăng ký vào Đại học Kinh Thành. Với thành tích của Diệp Linh Thần, đỗ vào khoa tài chính Đại học Giang Thành không thành vấn đề. Khoa tài chính vốn nổi tiếng là khó đỗ. Mấy năm qua, cả khối lớp cuối cấp trường mình mới chỉ có 2 học sinh đỗ vào. Mẹ của Diệp Linh Thần à, những điều cô nói tôi đều hiểu cả. Đứa trẻ này thông minh thì có thông minh thật, nhưng lại quá bướng bỉnh. Tôi cũng đã khuyên nhủ con bé, nhưng nó không chịu nghe. Ôi, cô Mã, cô cũng là người làm mẹ, chắc hẳn có thể hiểu được tâm trạng của tôi. Chẳng lẽ mẹ con tôi thật sự phải xa cách nhau cả đời sao? Tôi có thể hiểu được Diệp Linh Thần hiện giờ tuổi còn nhỏ, chưa thể hiểu hết nỗi khổ tâm của cha mẹ. Đợi sau này khi con bé làm mẹ, có con của riêng mình, chắc chắn sẽ hiểu được thôi.
Nhưng tôi chỉ sợ con bé đi xa rồi, tình cảm sẽ ngày càng phai nhạt. Tôi đang nghĩ xem liệu có thể sửa nguyện vọng của tiểu thần không. Sửa thành Đại học Giang Thành. Nhấn vào ứng dụng nhỏ ở góc dưới bên trái video game trên trang để xem trước nội dung các tập tiếp theo. Nhà họ Cố từ chối giúp cô em họ trà xanh của tôi có được suất tuyển thẳng. Tôi thì dồn hết tâm trí để thi vào một trường đại học ở xa. Để thoát khỏi nhà họ Diệp hoàn toàn, anh Cố không chỉ giúp tôi thu thập tài liệu, mà còn nhắc nhở tôi các trường đại học vùng ven biển phía Nam cũng là lựa chọn tốt. Nhưng tôi không ngờ được rằng mẹ ruột lại dám nảy ra ý đồ xấu, nhắm vào bản đăng ký nguyện vọng của tôi. Không vấn đề gì, cô là mẹ của em ấy, có thể quyết định thay em ấy. Cô Mã rất cảm động. Diệp Linh Thần thờ ơ với nhà họ Diệp như vậy, nhưng mẹ cô ấy vẫn sẵn lòng bao dung và cảm hóa con mình, nên giúp họ tọa nguyện. Thế là cô lấy đơn đăng ký nguyện vọng ra, sửa lại toàn bộ nguyện vọng của Diệp Linh Thần. Cô Mã, cô có thể đừng nói chuyện này cho tiểu thần biết được không? Để tránh con bé này sinh tâm lý phản kháng, ảnh hưởng đến kỳ thi đại học. Yên tâm đi, đúng là không thể để em ấy phân tâm vào thời điểm quan trọng này. Mạnh Tuyết Vân đã đạt được tâm nguyện, tâm trạng vô cùng vui vẻ, sải bước nhẹ nhàng trở về nhà. Diệp Linh Thần dù có giỏi giang đến đâu, kiếm được bao nhiêu tiền cũng phải đưa cho mình thôi. Con nhỏ này muốn thoát khỏi lòng bàn tay mình không dễ thế đâu. Diệp Linh Thần lại không hề biết rằng nguyện vọng của mình đã bị Mạnh Tuyết Vân bí mật sửa đổi. Cô mỗi ngày đều cùng các bạn trong nhóm học tập ôn tập, thành tích tiến bộ đều đặn. Kỳ thi thử cuối cùng, cô đã gần chạm mức điểm chuẩn của khoa Tài chính Đại học Giang Thành. Thời gian trôi qua thật nhanh, trước mắt đã đến ngày thi đại học. Buổi thi đầu tiên, Diệp Linh Thần làm bài rất thoải mái. Các câu hỏi trong đề thi cơ bản đều là nội dung cô đã ôn tập qua, nên làm bài rất trôi chảy. Vào buổi trưa, Diệp Linh Thần nhanh chóng trở về nhà. Để tiết kiệm thời gian, cô định nấu một bát mì đơn giản để chuẩn bị cho buổi thi chiều. Vừa mới chuẩn bị đi nấu mì thì tiếng gõ cửa vang lên. Linh Thần, mở cửa đi. Là mẹ. Mạnh Tuyết Vân rốt cuộc là bị cái gì ám vậy, lại kiên trì đóng vai người mẹ hiền từ như thế, cứ dăm bữa nửa tháng lại đến làm mình thấy khó chịu. Hesi, Di Vương hàng xóm chẳng lạ gì việc Mạnh Tuyết Vân hay ghé qua, nhưng bà đều chỉ đứng bên cạnh lạnh lùng quan sát. Hôm nay thật sự không nhịn được nữa. Mẹ Linh Thần này, bà lại đến đưa cơ mà. Đúng vậy, hôm nay Linh Thần thi đại học. Tôi đặc biệt nấu canh cá cho con bé, để nó bồi bổ trí não. Di Vương trước đây có ấn tượng không tốt về bà ấy, nhưng suốt bao nhiêu ngày qua, bà cũng có chút mùi lòng. Chỉ là khi nghĩ lại những việc gia đình họ đã làm với Diệp Linh Thần trước đây, lòng bà lại nguội lạnh. Linh Thần à, con phải thi cho tốt nhé. Cẩn thận một chút, làm xong thì kiểm tra lại vài lần. Mẹ chúc con đạt được kết quả tốt. Mẹ đi đây, không làm phiền con nữa. Chị à, em đi đây. Làm phiền chị quan tâm giúp đỡ Linh Thần nhà chúng em nhiều một chút. Cứ yên tâm đi, Tiểu Diệp có chuyện gì tôi nhất định sẽ giúp. Mạnh Tuyết Vân nghĩ đến thái độ trước đây của bà đối với gia đình mình, nhếch mép một cái, không nói thêm gì nữa. Bà đi thẳng luôn. Chờ bà ta đi rồi, Di Vương vội vàng đi tới trước cửa phòng Diệp Linh Thần, gõ cửa phòng cô. Tiểu Diệp, là Di Vương đây. Mẹ cháu đi rồi. Tiểu Diệp à, mẹ cháu mang canh cá đến cho cháu đấy. Sao cháu không uống một chút? Đừng uống. Cháu không dám đâu. Vạn nhất bà ta cho thêm gia vị gì đó vào canh, khiến cháu không thể đi thi thì phải làm sao? Đúng, thời điểm mấu chốt này đúng là phải cẩn thận. Thi cho tốt nhé, dì sẽ cổ vũ cho cháu. Cảm ơn dì Vương ạ. Những môn thi tiếp theo đều diễn ra rất thuận lợi. Sáng ngày hôm sau thi xong, Diệp Linh Thần gặp Phùng Lâm Lâm ở bên ngoài phòng thi. Thế nào, làm bài tốt chứ? Cũng ổn, còn cậu? Mình thấy rất tốt, toàn vào những phần tụi mình đã ôn tập. Cậu không phát hiện hôm nay đi thi thiếu mất một người sao? Thiếu mất một người? Ai cơ? Em họ Quý Hóa Mạnh Từ hàng của cậu chứ ai? Cô ta không đi thi sao? Mình biết ngay là cậu chưa nghe tin gì mà. Để mình nói cho cậu nghe. Hôm qua nhà họ Diệp không biết đã ăn phải cái gì, mà cả nhà đều bị ngộ độc thực phẩm, giờ đều đang nằm viện cả rồi. Mạnh Từ Hàm chắc là hôm nay không lết xuống giường được, nên không đi thi. Ngộ độc thực phẩm? Người cẩn thận như Mạnh Tuyết Vân sao lại để xảy ra chuyện đó chứ? Không lẽ bát canh cá đó có vấn đề? Canh cá gì cơ? Hôm qua Mạnh Tuyết Vân mang canh cá đến cho mình không mở cửa. Bà ta gọi một hồi lâu rồi lại xách nguyên 11 đi về. Có khi nào bà ta mang về cho người nhà uống không, nên mới dẫn đến ngộ độc thực phẩm? Nhưng nếu bát canh đó thực sự có vấn đề, sao cậu ta lại mang về nhà được? Nếu như cậu ta không biết thì sao? Biết đâu là do người khác giở trò. Ý cậu là Mạnh Tử Hàm muốn hại cậu, nhưng kết quả lại tự hại chính mình. Có lẽ vậy, đừng quan tâm đến họ nữa,
Cậu lo tập trung chuẩn bị cho môn thi tiếp theo đi. Điểm nguyện vọng ngành y không hề thấp đâu. Buổi thi chiều hôm đó, Mạnh Tử Hàm vẫn tiếp tục vắng mặt. Môn thi cuối cùng kết thúc. Các thí sinh như chút được gánh nặng. Diệp Linh Thần bước ra khỏi phòng thi, hít một hơi thật sâu. Tiểu Thuyền, làm bài thế nào rồi? Cũng ổn, còn các cậu thì sao? Rất tốt, lần này cuối cùng cũng có thể chơi xả láng rồi. Thẩm Ngạn Lâm cầm túi bút thong thả, bước ra ngoài, trên mặt cũng nở nụ cười nhẹ. Thẩm Ngạn Lâm, đi thôi. Chúng ta ra ngoài ăn một bữa ăn mừng đi. Không vấn đề gì, mình mời khách. Để mình mời, bố mình có cho tiền. Ông ấy dặn kỹ là thi xong đại học phải mời các cậu ăn cơm. Muốn ăn lẩu thì chúng ta đến Hương Mãn Viên nhé. Vì là Thẩm Chí Viễn mời khách, ba người liền vui vẻ đồng ý. Sau khi bốn người ngồi xuống, liền không đợi được mà bắt đầu so đáp án. Ước tính điểm số, Diệp Linh Thần thi rất tốt, cảm thấy còn tốt hơn tất cả các kỳ thi thử trước đây cộng lại. Phùng Lâm Lâm cũng phát huy rất xuất sắc, điểm số ước tính không thua kém gì Diệp Linh Thần. Tiểu Thần, cậu giỏi thật đấy. Mấy câu trọng tâm cậu đánh dấu cho tụi mình đều ra trong đề hết. Mình làm được hết luôn. Mình cũng chỉ đoán bừa thôi, không ngờ lại trúng phóc. Vận may cũng không tệ. Bốn người nói cười vui vẻ, người một câu, ta một lời, bắt đầu mơ tưởng về cuộc sống đại học tương lai. Tiểu Thần, sau này được nghỉ, mình và Tiểu Quyên sẽ đến Kim Thành tìm cậu chơi nhé. Mình vẫn chưa từng đến Kim Thành bao giờ. Đúng, mình cũng rất muốn đi. Mùa đông đến đó cảm nhận phong cảnh phương Bắc. Được thôi, các cậu cứ tới đi. Khi các cậu tới, mình sẽ dắt các cậu đi dạo chơi thật vui, đảm bảo sẽ khiến các cậu chơi đùa vui vẻ. Vậy quyết định thế nhé. Từ giờ trở đi, mỗi kỳ chúng ta đều có thể lập kế hoạch đi du lịch, cố gắng đi hết những danh lam thắng cảnh khắp cả nước. Không vấn đề gì, mình cũng đi. Vừa hay có thể vẽ ký họa. Bốn người càng nói càng phấn khích. Họ đã lên kế hoạch cho các kỳ nghỉ trong suốt 4 năm đại học sẽ đi du lịch ở những đâu rồi. Trong khi đó, tại phòng bệnh của Bệnh viện Nhân dân số 1 thành phố Giang, Mạnh Tử Hàm nằm trên giường bệnh với khuôn mặt nhợt nhạt, đôi mắt đỏ hoe trừng trừng nhìn Mạnh Tuyết Vân. Cô ta không thể ngờ được chính mình lại gậy ông đập lưng ông bởi liều thuốc tự tay hạ. Vốn dĩ cô ta định nhân lúc Mạnh Tuyết Vân không chú ý, đã bỏ thêm gia vị vào bát canh cá, muốn hại Diệp Linh Thần không thể tham gia kỳ thi đại học. Nhưng Mạnh Tuyết Vân lại không nói gì mà đã mang cơm canh về nhà, lại còn để một mình Mạnh Tử Hàm uống hết hơn nửa bát canh cá đó. Kết quả, người bị nôn mửa tiêu chảy lại chính là cô ta, thậm chí còn không thể tham gia môn thi cuối cùng. Cô, có phải cô cố ý không? Có phải cô muốn hại chết con không? Tiểu Hàm, con đang nói gì vậy chứ? Sao cô có thể hại con được? Cô à, hôm nay con không thể tham gia kỳ thi. Bao nhiêu nỗ lực của con đều đổ sông đổ biển hết rồi. Cô thật sự không biết chuyện gì đã xảy ra mà. Cô thật sự không cố ý đâu. Tại sao cô không canh chừng Diệp Linh Thần uống hết bát canh cá đó? Nước mắt Mạnh Tử Hàm không ngừng tuôn rơi. Mạnh Tuyết Vân ngẫm nghĩ lại lời của cô ta một lúc, đột nhiên có chút hiểu ra. Tiểu Hàm, có phải con đã bỏ thứ gì đó vào bát canh cá không? Con chỉ muốn chút giận thay cho cô và chú thôi mà. Sao con không nói với cô? Con sợ cô biết rồi sẽ bị lộ ra mặt. Làm sao con biết được cô lại mang hết thức ăn về chứ? Tại sao cô cũng không nói với con? Sao cô lại ngốc thế chứ? Đúng là tôi ngốc, kể từ khi bố cô gửi cô đến đây. Tôi lẽ ra không nên yêu thương cô như con gái ruột. Đồ ăn ngon, quần áo đẹp đều dành hết cho cô. Mạnh Tuyết Vân ôm mặt khóc nức nở. Ông ta không thể để Mạnh Tuyết Vân phải đau lòng. Học phí diện cử tuyển dù do nhà máy chi trả, nhưng sinh hoạt phí vẫn phải xin từ nhà họ Diệp. Cô ơi, đều tại cháu không tốt. Là do cháu quá buồn bã nên nhất thời lỡ lời. Cô đừng để bụng nhé. Cô còn thân thiết với cháu hơn cả mẹ ruột nữa. Làm sao cháu có thể thực sự oán trách cô được chứ? Được rồi, đừng khóc nữa. Cô nuôi cháu khôn lớn. Cháu là người thế nào chẳng lẽ cô lại không rõ sao? Sao lại khóc nữa rồi? Mọi người cứ khóc lóc sướt mướt mãi, không xuôi cũng thành xuôi mất thôi. Không có gì. Tiểu Hàm không thể tham gia kỳ thi. Trong lòng thấy khó chịu thôi. Có gì mà phải khóc? Sức cử tuyển đi đào tạo chẳng phải đã quyết định xong từ sớm rồi sao? Tham gia hay không thì có quan trọng gì đâu. Ba thử nghĩ kỹ lại xem món nào bà nấu có vấn đề. Sao lại nghiêm trọng như thế này? Tôi với Tiểu Hàm đều bị Tào Tháo đuổi đến mức này. Có lẽ là món nào đó chưa xào chín kỹ đã bắc ra rồi. Hesi, đều tại tôi không chú ý. Thôi bỏ đi. Dù sao cũng vậy rồi, tôi đi nằm một lát đây. Người chẳng còn chút sức lực nào. Mạnh Tuyết Vân thấy ông ấy không truy hỏi thêm, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Ở một diễn biến khác, Diệp Linh Thần cảm thấy việc đỗ vào Đại học Kinh Thành đã nắm chắc trong tầm tay. Nghĩ đến mùa đông ở phương Bắc rất lạnh, nên hẹn Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên đi mua áo phao. Ba người mua xong áo phao thì đến hiệu sách hội ngộ với Thẩm Yến Lâm. Thu hoạch lớn quá nhỉ? Mua được nhiều đồ tốt thế này.
Cũng không nhiều lắm đâu, chủ yếu là mấy cái áo phao này chiếm diện tích thôi. Đi thôi, chúng ta vào trong xem thử. 4 người vừa bước vào hiệu sách, còn chưa kịp nhìn kỹ, Phùng Lâm Lâm đã tinh mắt phát hiện ra Mạnh Tử Hàm đang thơ thẩn trong hiệu sách. Các cậu nhìn kìa, đó chẳng phải là Mạnh Tử Hàm sao?